Tùng dinh dinh, tùng tùng dinh dinh. Âm thanh quen thuộc mang theo bao tiếng gọi của tuổi thơ. Không còn cái nóng oi bức của mùa hè. Mùa thu mang đến những con sáo dịu dàng, mang cái Tết đến cho trẻ em, Tết Trung Thu. Trung Thu hay còn được gọi một cái nickname vô cùng dễ thương của tụi nhỏ, đó chính là Tết thiếu nhi. Cái Tết mà bao đứa trẻ mong chờ, bởi nào là bánh kẹo, mâm cỗ, rước đèn và mua hát. Nhưng điều gì cũng có thích có tát. Tết thiếu nhi của chúng ta cũng không là ngoại lệ. Ở thành thị và nông thôn, nó sẽ diễn ra theo những cách rất khác nhau. Tiếng rôm rả của những chiếc lồng đèn làm từ vỏ lon sữa bò, ánh sáng chập chờn từ những chiếc lồng đèn làm từ giấy. Nhắc đến chuyện làm lồng đèn thì không thể thiếu hình ảnh chặt từng khúc tre, chuốt từng nang tre, từ đó mà định hình, định dạng cho từng chiếc lồng đèn. Còn phải tỉ mỉ dán từng tấm kiến, dán xong thì nhanh tay, nhanh chân đem ra cái sân trước nhà phơi nắng. Phơi cho cây dây kiến càng bóng, cái lồng đèn đẹp hơn để kịp tối nay rước đèn cùng tụi nhỏ trong xóm. Nhắc tới đây, chắc hẳn sẽ có nhiều bạn thấy bản thân mình đâu đó trong những hình ảnh này, những hình ảnh rất đổi quen thuộc của bao đứa trẻ miền quê mỗi dịp Trung Thu đến. Bản thân mình cũng là một đứa trẻ lớn lên ở quê, mình luôn nhớ những lúc theo ba đi trượt tre làm khung lồng đèn ngôi sao, nhớ lúc ngồi dán từng tấm kiến lên chiếc lồng đèn của mình để đi chơi cùng với tụi nhỏ trong xóm. Nhớ nhất là đêm Trung Thu, đêm mà cả bọn cùng tụ họp lại, thuê chiếc lồng đèn tự làm. Ánh sáng từ ngọn nến thắp lên trong lồng đèn sáng lấp lánh, nhưng có lẽ không thể nào sáng bằng ánh trăng đêm rằm, cũng không sánh bằng đôi mắt của tụi trẻ con bọn mình ngước nhìn theo ánh trăng đó. Dưới ánh trăng rằm, tụi mình hát vang bài đếm sao, chia nhau vài cái kẹo, cái bánh. Cả năm may mắn thì một cái bánh Trung Thu chia làm 7 làm 10. Không đèn rồng rực rỡ, không mâm cỗ hoành tráng, cũng không lễ hội đông đúc. Nhưng những mùa Trung Thu của bọn trẻ quê tụi mình lúc nào cũng vui vẻ và rộn ràng tiếng cười. Bởi tụi mình có những chiếc lồng đèn tự chế, những chiếc bánh kẹo nhỏ mua bằng tiền tiết kiệm từ cả tuần trước, và cả những bài hát được ngân nga cùng nhau. Tụi mình tin chắc, dù không là những cái Tết Trung Thu lớn nhất, nhưng đó là những cái Trung Thu ấm áp và vui vẻ nhất mà tụi mình có. Để sau này khi lớn lên và già đi, tụi mình sẽ có những miền ký ức đẹp đẽ về Tết thiếu nhi mà kể cho con cháu cùng nghe. Ông, bà đã có những cái Tết Trung Thu rất vui vẻ, ấm áp bằng những gì các ông, các bà có. Mình có một người bạn may mắn hơn bọn mình, bạn ấy ở thành phố. Bạn nhiều lần kể cho mình nghe về Trung Thu ở nơi thành thị mà bạn có. Vì là chốn thành thị nên đầy đủ hơn rất nhiều. Bạn kể cứ gần đến Trung Thu là rất nhiều cửa hàng bánh Trung Thu mọc lên, màu sắc rực rỡ. Cứ nhìn vào là thấy không khí tràn rằm nhộn nhịp. Mỗi năm bạn được ba mẹ sắm cho những chiếc lồng đèn xinh xắn, từ ngôi sao đến cô tiên, từ lồng đèn bình thường đến cái dạng đèn điện có thể phát ra nhạc. Mỗi năm đến đêm trăng rằm, bạn được ba mẹ chở đến nhà văn hóa thiếu nhi, nơi tổ chức chương trình văn nghệ trăng rằm rất lớn. Có biết bao là bánh kẹo, là mâm cỗ. Bạn còn được ba mẹ chở vòng quanh khắp nẻo đường thành phố, hòa chung không khí nhộn nhịp với bao người. Bạn rất hào hứng mỗi khi nhắc về những kỷ niệm Trung Thu, vì ở đó bạn được vui chơi, được ăn bánh kẹo, được ca hát cùng rất nhiều bạn bè đồng trang lứa. Bạn đã may mắn khi đón những mùa Trung Thu trong sự đủ đầy và trọn vẹn. Và đối với bạn, Trung Thu thật sự là một cái Tết thiếu nhi, bởi ở đó có màu sắc sặc sỡ của lông đèn, có vị thơm ngọt của bánh kẹo, có sự rộn ràng của ca múa, có những người bạn cùng nhau rước đèn. Nhưng hơn hết, với những câu chuyện bạn kể, mình biết rằng bạn đã rất hạnh phúc và vui vẻ với những gì mà bạn có trong Trung Thu những năm ấy. Mình và bạn lớn lên ở hai nơi khác nhau, điều kiện và môi trường khác nhau. Tụi mình cũng trải qua những dịp Trung Thu với những cách khác nhau, nhưng chung quy lại, ở sâu trong ký ức của mình và bạn, Trung Thu thật sự ý nghĩa và ấm áp theo cái cách mà tụi mình có. Dù là ở bất cứ nơi đâu, bất cứ hoàn cảnh nào, tụi mình đã có những nụ cười, những ấm áp dưới ánh trăng sáng đêm rằm. Để mai này khi lớn lên, tụi mình hy vọng rằng tụi mình sẽ trở thành những con người tốt và có ích cho xã hội. Để mỗi dịp Trung Thu, tụi mình có thể tổ chức và mang đến tiếng cười cho thật nhiều bạn nhỏ ngoài kia.
vì tụi mình biết rằng ngoài kia còn rất nhiều bạn nhỏ khó khăn, thiếu thốn chưa có được một cái Tết thiếu nhi trọn vẹn. Mình và bạn, những con người hoài niệm về miền ký ức đẹp đẽ đã qua, và giờ đây, thêm một mùa trung thu nữa lại đến, tụi mình hy vọng ở ngoài kia, các bạn dù ở bất kỳ đâu sẽ có một mùa trung thu thật ấm áp, thật vui vẻ bằng tất cả những gì bạn có.